uncle's new home, ngôi nhà mới của chú rùa Terrance. On a hill mountain, in a big forest, there was a medium-sized meadow and a small pond. In this small pond lived Terrance, the turtle, and his two pet birdies, Sam and Sally Swan. Trên ngọn núi to, rộng một khu rừng nọ, nơi đồng cỏ, có một cái hồ nhỏ. Trong cái hồ này có một chú rùa tên là Terrance và hai người bạn thân nhất của mình, hai chú thiên nga, Sam và Sally sinh sống. Oh, you may think it odd that a turtle and swans were birdies, really two friends, but I assure you they were. Every day, the three of them would sit the pond for food, swim together and play games, and tell the stories on the shore. When it got dark, Sam and Sally would return to their nest under a large tree, and Terrance to his den on the shore by that tree. Oh, có thể bạn nghĩ rằng thật là lạ khi một chú rùa và những chú thiên nga lại trở thành bạn bè. Thật sự là vậy. Mỗi ngày, ba người bạn này cùng nhau tìm thức ăn trong hồ, bơi cùng nhau, chơi những trò chơi và kể cho nhau nghe những câu chuyện. Khi trời tối, Sam và Sally sẽ trở về tổ dưới một cái cây lớn, còn rùa Terrance sẽ trở về cái hang bên cạnh cái cây của họ. One year, there was very little rain, and the pond began to dry up. The three friends were concerned and talked about what they should do. We should stay here, said Terrance. The rain always comes, and the pond has been our home since we were born. I don't think the pond will last, said Sally. I think we need to find a new home, said Sam. Then Sam flew away in search of a new pond. Năm đó, thời tiết ít mưa, vì thế cái hồ bắt đầu khô hạn. Cả ba người bạn rất lo lắng và bàn với nhau họ nên làm gì. Chúng ta nên ở lại đây, rùa Terrance nói. Trời sẽ lại mưa và cái hồ sẽ trở lại như trước. Mình không nghĩ cái hồ sẽ trở lại như xưa nữa, Sam nói. Sau đó, Sam bay đi tìm một cái hồ mới. After several days, Sam returned to find the pond almost dry and his friends not doing well at all. Sam! Terrance shouted excitedly. We are so glad to see you. The pond is almost dry. Sally is hungry and scared, and my cell is starting to crack. Did you find a new home? Yes, said Sam. It is beautiful, but very far away, and I don't know how you will get there. Sau vài ngày, Sam trở về và thấy cái hồ của họ gần như cạn nước và những người bạn của Sam không biết phải làm gì. Sam! Rùa Terrance kêu lên mừng rỡ. Bọn mình rất vui khi gặp lại bạn. Cái hồ này gần như cạn hết nước rồi. Sally thì đói bụng và sợ hãi lắm. Cái mai rùa của mình thì bắt đầu bị nứt. Bạn đã tìm được nhà mới chưa? Rồi, mình đã tìm được. Sam nói. Nó là một cái hồ đẹp, nhưng ở rất xa chỗ này. Và mình không biết làm thế nào để bạn có thể đến đó. The three talked for a long time. Then Terrance said, I will stay here and dig deep into my den, and the two of you, my two friends, fly to your new home. No, shouted Sally, we will all go. There has to be a way, said Sam. The three sat under the bright sun in silence, thinking of a way to get to the faraway pond.
Ba người bạn đã bàn rất lâu. Sau đó Terrence nói, mình sẽ ở đây và cố gắng đào thật sâu cái hang của mình. Còn hai người bạn tốt của mình ơi, hai bạn hãy bay đến ngôi nhà mới đi. Không, chúng ta sẽ đi cùng nhau, Sally la lên. Chắc chắn là phải có cách, Sam nói. Cả ba người bạn đã ngồi dưới ánh nắng chói chang, trong im lặng và suy nghĩ cách để di chuyển đến ngôi nhà mới. I know how to do it, shouted Terrence. She does it, he said to Sam. Sally and you will each take an end in your bill, and I will bite it in the middle. Then you can fly to our new home while I hang on to the stick. We can all be together. Again, the three sat in silence, thinking about Terrance's idea. Mình biết phải làm gì rồi, Terrance la lên. Hai bạn có thấy que gỗ này không? Terrance nói với Sam. Sally và bạn, Sam sẽ ngậm hai đầu của que gỗ và mình sẽ cắn vào đoạn giữa. Sau đó, hai bạn sẽ bay đến ngôi nhà mới, trong khi mình sẽ đu lên que gỗ. Chúng ta sẽ có thể đi cùng nhau. Một lần nữa, cả ba ngồi lại và suy nghĩ về ý tưởng của rùa Terrance. It will work, said Sally. I agree, said Terrance. Maybe, said Sam. Sam looked at Terrance and Sally for a few minutes and said, Yes, I think it will work, but none of us can talk or open our mouths, no matter what. Does everyone understand? Does everyone agree? Yes, said Sally. I agree too, said Terrance. Terrance, Sam firmly said. It is more important that you do not talk or open your mouth. Remember, you can't fly. I understand, said Terrance. Ý tưởng này sẽ hoạt động tốt thôi, Sally nói. Mình đồng ý, Terrance nói. Có lẽ là vậy, Sam cũng nói. Sam nhìn vào rùa Terrance và Sally trong ít phút và nói, nè, nhưng ý tưởng này chỉ tốt khi không một ai trong chúng ta mở miệng ra nói chuyện, cho dù là bất cứ chuyện gì xảy ra. Mọi người có hiểu không? Mọi người có đồng ý không? Có chứ, Sally nói. Mình đồng ý, Terrance, Sam nói. Điều quan trọng nhất là bạn không được mở miệng, nhớ chưa? Vì bạn không biết bay. Mình hiểu mà, rùa Terrance nói. Within minutes, Sally and Sam each had the stick firmly held in their bills. Sam opened his mouth and bit down on the stick. They were up. Sally's one and Sam's one flew side by side, separated by a stick, with Terrance's doctor hanging in the middle. It was a very strange but funny sight. Trong vài phút, Sam và Sally đã ngậm vào hai đầu của que gỗ. Họ bay lên. Bạn thiên nga Sally và cả Sam bay sát bên nhau. Ở giữa là que gỗ với rùa Terrance đang đu mình ở giữa. Đó là một cảnh tượng buồn cười. As they flew, climbing higher and higher, no one dared talk or open their mouths. Faster and faster, higher and higher, Sally and Sam flew. Terrance was terrified. Khi họ bay, càng lúc càng cao, không một ai dám mở miệng ra nói chuyện cả. Càng lúc càng bay nhanh và mỗi lúc một cao hơn. Sally và Sam bay, trong khi rùa Terrance cảm thấy sợ hãi. As they passed over a town, they could hear the people talking and laughing. Look up in the sky, shouted one boy. What is it? Asked another. As the people looked up,
They began to laugh at the train's sight. They laughed, whistled, hooted, and hollered at the silly swans carrying a scepter on a stick. Khi họ bay qua một thị trấn, họ có thể nghe được mọi người nói và cười. Nhìn lên trời kia, một cậu bé la lên. Đó là gì thế? Một người khác hỏi. Khi mọi người nhìn lên, họ bắt đầu cười vì cảnh tượng lạ. Họ cười lên, huýt sáo, hú còi khi thấy những chú thiên nga ngớ ngẩn đang chở theo một con rùa đu trên que gỗ. Terrance heard all the noise, but couldn't look down to see what was going on. Ignoring the advice that Sam had given him, he opened his mouth to ask him what was happening. Before he could say a word, he was falling and looking up at his flying friends. Terrance nghe thấy tất cả những tiếng ồn nhưng không thể nhìn xuống để biết chuyện gì đang xảy ra. Trong phút chốc, chú rùa phớt lờ lời khuyên của Sam. Rùa đã mở miệng và hỏi hai người bạn, chuyện gì đã xảy ra? Trước khi chú rùa kịp nói bất cứ từ nào, chú rùa đã rơi xuống và nhìn lên thấy hai người bạn của mình vẫn đang bay. Oh, don't worry, Terrance didn't get hurt. You see, they were close enough to their new home, so Terrance fell into the big, deep pond. But not listening to his two friends could have ended it differently for him. Oh, đừng lo lắng, Terrance chẳng bị đau đâu. Bạn thấy đấy, ba người bạn này đã ở rất gần cái hồ mới, nên Terrance chỉ bị rơi xuống một cái hồ to và sâu thôi. Nhưng bởi vì không nghe theo lời khuyên của hai người bạn thân mà Terrance đã kết thúc chuyến đi theo một cách thật khác lạ và ngộ nghĩnh, có đúng không nào? That is the end of the story. Don't forget to click if you like and subscribe to our channel. Vậy là câu chuyện về chú rùa Terrance và hai người bạn của mình, Sam, Sally, đi tìm ngôi nhà mới đã kết thúc rồi. Nếu các em yêu thích, hãy share, like và subscribe cho kênh YouTube của cô Ngọc nhé. Goodbye!